She has very good straight profile. Intraorally, you can see she is a very thin biotype with Openbite from premolar to premolar. And the molar relationship is class 3. Very narrow upper arch. And here is the panorex. Patient just removed the third molars before she came to see me. And here is the diagnosis for this patient. She is scatal class 3, high mandibular plane angle with insufficient enamel display. You can see her upper incisor related to upper lip is a little bit above the upper lip. So for this patient, I would like to extrude upper incisor a little bit to enhance her smile arc. And she has very flat upper occlusal plane and very steep lower occlusal plane, which means to correct this deep bite, I don't want to extrude lower incisors too much, but I would like to intrude lower molars to help counterclockwise rotation of the mandible. So here is the idea to altering functional occlusal plane for this patient. This is what I want to do, to tip back and intrude lower molars, and extrude lower incisor a little bit, and extrude upper incisors. Alo. So here you can see this is the initial bounding of the patient. I start with upper arch bounding. Được. Chứ về làm gì? And in the second month, I bound the lower arch, and I start light class 3 elastics from lower canine to upper first bicuspid. And you can see because patient have severe crowding here. Nó không có gì mới lắm. So I decided to escape lower left central incisor. And here is patient's buccal view, closed and open mouth. Usually I like to take open mouth Bây giờ view. để em tính nhé. This will help you to understand how the vector of the elastics goes. And it's 2-ounce elastics. Siêu nhẹ. So why do I start class 3 elastic from lower canine? 2 OZ. Here is the setup. Tại vì cái khoảng nó rất là ngắn. My idea is to tip back lower 3, 4, 5 with light class 3 elastics. And this will also help you to extrude upper incisor a little bit with the class 3 elastic. So with this light class 3 elastics, it will have clockwise rotation of upper occlusal plane, which will help you to enhance the smile arc. And on the lower arch, it helps you to tip back lower buccal segment to prevent lower incisor flaring. Anh em ai tiếp bạch. So now it's 4 months in Không progress. tiếp một trụ nhìn biết. You can see the uprighting of buccal segment come here from Không, đấy là first trường hợp month đặc to biệt bà mới fourth bẻ cái month. dây thôi, còn đây dùng mũi dây thường như này. Ngựa đó là ca đó. And here you can see the arch Lại development. thấy cái In the fourth month, Không, I không, cái already dây changed to LH 40 này by hôm qua 25 thì- copper knife on the top đây là cái and bách 018 chung from không. lower arch. Song răng nó cứ song song nhau. Ảo vật 6 vã. months in progress, Khi đeo trên này because nó she has very narrow upper arch, răng thẳng dưới. and you can see we Thì don't đúng have rồi, nhưng vấn đề enough là đeo overjet lâu, in canine đeo từ region. đầu, đeo được nhẹ. So in this case, Em chưa thử đâu. even she is class 3. Class I 3 thì start cũng a đeo little từ bit đầu. light Để class xem 2 về elastic kiểm tra X quang. from lingual side of upper canine to buccal side of lower 6. Why? This kind of class 2 elastic will help me to expand upper arch. And again, this elastic is very này light em gặp because I rồi. don't want to extrude lower molar. Diễn giả của Nam Anh. But I have to say, if I would have chance to treat this case again,
For this elastic, I will run from upper 3 to lower 5 instead of 6. So here is the comparison from first month to 6 months. You can see the development of upper arch, cái hầm dưới là nó có especially the cái change tình of upper mình canine. không sợ nó bị ngào ở trong. And now 7 months in progress, you can see I changed lower to 014 Australian wire with Cái dây tip đấy back là dây band. gì? À đấy, thì bạn band. Cái dây đấy hôm qua. Với cái máy. So here I start my major mechanics to correct the Openbite. First thing, I rebound upper lateral incisor to lateral incisor bracket. I rebound them more Em chỉ cần đảm bảo gingerly. là bây giờ bên tiếp xúc nào rồi. So here you can see left hand side is before rebounding and right hand side is after rebounding. Before rebounding, you can see the bracket weight is like this. But after rebounding, I increase the bracket weight, which I just talked before. It will help you to extrude and upright upper incisors. So here is when patient open the mouth. You can see the effect of class 3 elastics. And it's 3.5 ounce. Here's a patient, here is a field photo from another patient. You can see this is a 30-degree anchorage band, nasal to lower first molar. Cái dây úp này là đâu bán đấy nhỉ? So when we Hỏi bên engage the wire into incisor brackets, we are going to procline the incisors. So this class 3 elastic will help you to delete the proclination of lower incisors. But it will help you to tip back and intrude lower first molar. Bằng này bằng dây, còn chuông nó cũng chỉ hỗ trợ vừa phải thôi. Cái này chuông này đúng rồi để ấy cái side effect. So here is when we just start to correct her Openbite. Hỗ trợ thôi. You can see when the patient smiles, she's still very open. Chứ không thể nào mà But she is very good at brushing and elastic. So look at what happened after 3 months. This is actually very effective when you want to change lower functional occlusal plan. Đấy, vào rồi đấy. So here you can see now I change to light class 3 triangular elastic to help me to settle the occlusion between canine and premolar. 350g. Mỗi người một kiểu anh. Chị. Cái này nhẹ. So the comparison from 7 months to 10 months, we close the Openbite within 3 months. Nhưng thực ra ông ấy thay ít thôi. Ông ấy kéo trên 16 25 đẹp. Hoặc 17 25 TMA. Chị này sẽ đi hẳn. And here is how the patient looks like after we close the Openbite. Hôm qua mình thấy mây. And the patient smile. Nhìn là nó sạch sẽ. Nhưng bệnh nhân phải đeo chùm. And here you can also see cái này để có động lực để học pít. the discrepancy between first and second molar on lower arch, because which means we already tip back and intrude lower first molars. Bữa trưa chị đi học này kiểu hội thảo thế. Để em học 3 ngày rồi mới 12 ngày. 2 ngày. 8 triệu. Dạ, Sorry, I want to skip sao lần this. này lấy 50 mấy triệu 3 ngày. Chị học cũng từ sáng đến chiều. So now it's 12 months in progress. You can see I still keep light triangular elastics. If you compare from 10 months to 12 months, you can see the bite is deeper in 12 months. Chắc là kỹ hơn. Then, because the bite is deep enough, so I decided to bump lower second molar to engage it to re-level the marginal discrepancy. And because this is nighttime wire, so the elastic is very light. So here you can see the marginal discrepancy from 10 months to 12 months. Chuông của ông cô nó theo hình con vật, con thú, mỗi con một kiểu.
the color back. Kiểu desperately Có thể là cho bớt I think someone adjust it. cái sắc đỏ một chút được không? Bộ phận kỹ thuật. chị ơi em thích chị này bởi vì thứ nhất chị nói rất là rõ, Vâng. cái này chị rất là detail, cái bà trả Now giá it's gì nó 15 months in progress and you đây là can 10 see năm kinh I nghiệm try ta to đúc lại chứ còn tự nhiên go mà đâu bé. inside the midnight discrepancy. Đấy, tăm tắp. And panel Rex shows the root parallelism. Nhưng mà cái này nó dùng And ba here is nhưng the mà cái hàm trên nó comparison không bị of flare được. initial and progress Lạ set. là đấy, So you can see ta chỉ sợ we extrude upper Ý vấn đề rằng incisors ấy là and we người ta change dùng lower occlusal plane. ngoài cái chuyện là dùng chun ngắn nhá thì thì là cái lực ngang nó cũng bớt đi đủ. And Hoặc this is là how tọc thấp patient đi. looks like Tọc thấp after rồi, we correct thì làm thấp Openbite. đấy, tọc thấp đấy. hình như là chuyển từ dương 12 The thành âm comparison 12. of initial Như and tiết 15 đấu này months. Nhưng mà vấn đề là đi dây tròn thì làm gì ý nghĩa rồi. Nhưng mà dùng suốt trong quá trình mà ý là từ cái lúc mình làm suốt đấy thì nó phải Now ra you từ cái can đợt see dây tròn if chứ. you compare 15 months to 18 months, cái we tắc- already relabel Đấy, the phải này. lower 6 and 7. cái tọt âm của đường răng cửa ấy. Ừ. Nhiều khi mà mình And I start to use đi dây ấy, đi dây nhỏ nó đấy. diagonal elastics Thế á? to correct midnight Dạ, nó dài. discrepancy. Không, mình chúng là những cái bệnh nhân khe thôi đó. Ừ. Thế á? Tại vì tọt nó là ở trong cái khi mà Here is the backward view compare 18 months to 12 and 21 Nhưng mà còn một months. ý nữa chị biết không, bởi I vì try bà to đánh cao consolidate all the space. và nó cũng đã vào một phần rồi. Thế nên nếu có thể là đánh cao thì còn hiện trên nếu mà ngay cả tỏ âm Then nhảy I lên tới debunk to the, ít nhất là the 17 bắt brackets đầu mới in thể hiện. 24 months. chị làm ca như này, ca bằng Here's the occlusal view pít luôn, nhưng mà and buccal interdigitation. nó có nhịp điểm hàm dưới nhị răng bố răng nó xoay quá lớn nên là mình không đi The trúng patient extraoral view and smile. phải xoay sắc đèn ra một chút. And you can see with the class 3 elastics, we can very, to tip back lower molar is very effective. You can correct this kind of open by class 3 without any mini screws. Chị ơi, chị thêm vào cái dây tí bách hộ em với. Chị chung cái mới Chị thành thấy được. cái lúc ấy chị thấy bà vẽ có tiếp bách này. Rồi So lúc sau here is the comparison of initial and finish. thực ra em rất là kiểu nhiều khi muốn And another good hỏi thing to use Australian wire in this kind of case is when you use class 3 elastics, you won't extrude lower incisors too much. Because when you extrude lower incisors too much in this kind of thin biotype case, usually you are moving the teeth away from bone. So sometimes you are going to have black triangle because you extrude lower incisors too much. Here you can see we upright upper and lower incisors, Áp lại cả hai. sâu siêu quá. the correction of open bite, Nhà chị lại đặt em một lần. and the arch development, Tí nữa mà có cơ hội chạy em hỏi the progress step. mà nó hơi xa. So let's see what happened during treatment. I asked my good friend Ramsey from Ramsey. Bangkok to do the self-tracing for me. So here is what really happened within 24 months. Trên phòng 2 năm mà làm We cái ca đấy thì đúng extrude là upper incisors, tip back and intrude upper molar, Nhưng mà tip bệnh nhân back này lower cũng molar, may but mắn là không not cờ really lợi. intrude Bệnh nhân it. của chị là một cờ lợi cơ chứ. But I actually did extrude lower nếu incisors gà a lợi thì little phải đánh bit. luôn cả đám. Thế. Thì lại thêm cái bước nữa. Biết đấy. So we maintain the mandibular plane angle of the patient. I didn't open it by using class 3 elastics. And this is the comparison Nhưng of mình rất muốn initial hỏi and thêm là ngoài finish cái việc mắc tài, ngoài cái việc and dùng patient lực nhẹ smile. ngắn là chị còn làm cách gì tránh flare không? Hả? Chỉ là ngoài mắc cài với ngoài cái chun lực nhẹ ấy, Quarter view of this thì patient. có làm cái gì nữa để tránh flare? And in this patient, I use only A6 retainer on Yeah. both arches to Nhiều retain. biết là ông chỉ So here is 7 months after follow-up tức là Tỏ của mắc cài. khi mà ông ấy and chụp 18 ba months nhá, after thì follow-up. ông ấy đã xác định là ông sẽ làm ba So I think it remains stable. sẽ tỏ Âm âm ra từ rồi ở trên ngắn cao. ngược lại hai thì
And here is patient's Em smile gọi tọc dương. after 18 months Để follow-up. nguyên hoặc là tọc dương. Tọc dương trong những trường hợp Here I would like to share another cái loại ba vừa trừ Openbite sẵn case.